Mỗi ngày như vậy là Vân sẽ bán 6 cái nồi như vậy. 6 nồi. 6 nồi nước, mà trong 6 nồi nước này á, là sẽ có 13 kg xương. Mà ếch này là hoàn toàn là như là ếch sống, buổi sáng là gọi mọi người giao. Chào buổi sáng quý vị khán giả. Ngày hôm nay Phú lại ra quận 7. Địa chỉ mà chúng ta đến sẽ nằm ở trên gần với đường Nguyễn Thị Thập. Mà Phú đi ở mé ngoài đường Nguyễn Văn Linh, nó nằm ở gần mé bên đây hơn là ở bên hướng quận 4 chạy qua. Chúng ta sẽ quẹo phải ra đường Nguyễn Thị Thập nha. Đây là một quán lạ mà quen, cũ mà mới. Không có bản số 41. Rồi trái đường số 41 nha cả nhà. Cái đường phố 41 này trên giữa nó mới có cái bảng tên. Đối diện là bên kia đường số 40. Quán người dân. Rồi. Xin chào quý vị khán giả, Gia Phú, Gia Mèo. Rất vui được chào đón cô chú anh chị và tất cả các bạn đã đến với PM Food Travel. Đây, giới thiệu với cả nhà. Vâng. Một cô chủ quen thuộc đã từng xuất hiện trên kênh thì nay đã đổi vị trí mới, nên mình Phú muốn qua đây để chia sẻ lại cho mọi người. Đây là Vân. Vâng, hello. Phú gọi vui là đã nữ mì Quảng. Đã nữ. Mọi người nhìn giống Ngô Thanh Vân không? Cũng tên Vân luôn. Vân ơi, thì mình đổi qua đây là bữa nay là ngày khai trương đúng không Vân? Đúng rồi. Hôm nay là Vân khai trương lại nè, là ngày 15 tháng 9 tới ngày 18 tháng 9 đó, là Vân sẽ giảm giá 30k cho khách khi mà Vân khai trương lại. Địa chỉ là 92 đường số 41 Tân Phong quận 7 nha. Bên đây thì cái giờ bán như thế nào Vân? Giờ bán thì Vân bán 6 giờ 30 cho tới 2 giờ chiều. 2 giờ chiều. Ok, bây giờ mình sẽ qua xem cái quầy và làm cái món ăn ha Vân ha. Ok. Like, share và ấn vào nút subscribe nha cả nhà ơi. Nãy là Vân đang Tại hiệu sáng hấp xả hả? Đâu có hấp xả, Vân bỏ hành với lại tỏi với lại nén vô. Xong rồi bỏ xả nè. Tại hồi sáng là Vân mua tôm còn sống á, nhưng mà tại vì chờ Phú quên cài cái chung. Rồi nó cũng còn sống nhưng mà chờ không được á, Vân phải xào luôn. Cái này là sườn ha. Sườn non là Vân đã hầm sơ cho nó hơi mềm đó. Xong rồi sáng này thì Vân phải xào. Lát hồi là mình còn xào cái gì nữa? Hả? Lát hồi là Vân còn xào cái gì nữa? Còn xào gì nữa hả? Còn xào gà. Gà. Ở đây có gà, có ớt, có tôm, có mực. Có mực trứng nhỏ. Rồi nước thì nó là như vậy rồi. Cái này kiếm để đồ. Để đồ trong sườn ngon quá. Tại ngày đầu tiên Vân trở lại á, hình như là Vân cũng có thay đổi so với lần trước đúng không? Tại vì lần này bán đắt quá mà. Không, hồi xưa mà Vân làm bên đường số 10 mà Phú đi cho Vân á, khách đông lắm. Rồi xong Vân qua bên đường số 41 nè, và Vân chưa có nói Phú qua review cái địa chỉ mới, tại bên kia bán đắt quá. Cái họ lấy lại họ muốn bán mì Quảng đó Phú. Cho nên Vân đi chỗ khác nhưng mà người ta bán mì Quảng đó được. Rồi qua đây cũng đắt lắm nha. Tại vì cái lượng khách của Phú qua ăn thử á, ăn thử mà thiệt tình luôn á, 90% là khách quay lại luôn á. Mừng quá.
Nghe vui quá. Là Vân bán được nhiều lắm. Sáng này sẽ có nhiều khách của Phú tới nè, tụi Vân để trên cái Zalo á. Mấy khách nói trời ơi, xíu là chị sẽ qua, em chịu mừng quá luôn á. Đợi Vân trở lại đó. Vân không nói để đem theo quà cho khán giả. Mở hay sao? Có cái này chưa nêm mà. Bây giờ mới bắt đầu. Tôm chín mới bắt đầu mình nêm thêm vô. Mình xài tôm 30 hay 32 rồi. Bây giờ là mình xài tôm 35. Ủa 35. Hồi xưa là tôm 32, bây giờ tôm 35. Nhưng mà hồi xưa thì không chắc chắn 100% là nó sẽ sống đó. Nhưng mà bây giờ con xài trong hồ luôn. Cho nên hơi nhỏ xíu nhưng mà nó sẽ rất là tươi ha. Phải làm lúc tôm sống luôn. Hồi nãy ba có quay được rồi. Nãy Phú vừa tới là tôm nó lên đập mà. Nhưng mà lửa nó mang tôm nó yếu liền. Tôm chín. Đây có đầy đủ cho quý vị khán giả có thể thoải mái lựa. Tôm, gà, ở đây tôm, gà, ớt, sườn, heo riêng, mực, còn có gì nữa không Phúc mình coi. Đâu bà chủ không biết rồi, chủ hỏi cô. Tại vì sáng có một mình nấu kìa, hơi rối. Vậy chắc phải không ta? Giờ là chuẩn bị xào gà. Cái này chuẩn bị xào gà nha. Cái này trong gà có nghệ tươi, hành tươi, tỏi tươi, nén. Nén. Đó là cái loại không thể thiếu. Nén đó nha. Xong rồi thì đổ dầu vô. Đây nè. Vịnh măng Phúc. Cà phê đen, cà phê sữa. Quán mình buổi sáng là bây giờ là có bán nước nữa. Đá rồi sữa đậu nành nhà nấu. Cải tiến hơn hồi xưa nhiều xíu. Không ạ, bên đây thấy thoáng mát, rộng rãi. Hôm bữa lúc mà Vân chưa có review với Phú đợt đầu á, là Vân bán cỡ khoảng 5 kg thịt thôi. Xong rồi Phú review cái Vân chạy lên mười mấy ký luôn. Quá dữ. Vân nấu có 3 lần luôn á, mà trong có 1-2 cái video nó lên mới có là 3 ngày thôi á. 2 tô đặc biệt. Ở đây, đợi chứ. Rồi, mang đi xíu này mình xào đợt 2 với cái này xào đâu hết. Cái này mình xài cái gì Vân? Gà nè, cánh nè. Không, mình xào bằng má đùi á, thịt má đùi á. Tại vì cánh thì nhiều xương hết, hết. Coi như là món nào xào là Vân cũng đều bỏ củ nén vô. Đúng rồi, tại vì cái mì Quảng này nó đặc trưng là giống nhau á. Chỉ là khác đồ ăn thôi chứ không có xào khác nhau được. Quen tay cứ múc đổ ào. Vâng, riêng Vân là không có ném nha. Con nói thôi ăn rất ít khi ném. Tại vì cái mỗi ngày của mình chừng á. Biết á. Tổ tiên bỏ đủ là đủ. Mình chan cái nước gà. Đưa nước gà vô chút xíu nó không thấm. Rồi lát hồi xào xong còn dư cái nước thì cái nước lại đổ vô trong cái nồi. Đúng rồi. Để cho nó thấm. Rồi, ok. Xào ớt. Cái này là xào ớt nha. Ớt này là size 1 kg 4 con nha. Mà ớt này là hoàn toàn là như là ớt sống. Buổi sáng rồi mọi người giao rất là tươi. Ớt này không phải như mấy cái ớt nhỏ nhỏ 7-8 con 1 kg đâu. Thường là 7-8 con 1 kg đó Phú là chỉ có 45.000 hoặc là 50 thôi. Nhưng mà cái này là Vân xài size 4 đó. Cho nên là 75. Ở đây đồ ăn á, tuy nhiên nó hơi mắc một chút xíu. Nhưng mà được một cái là bảo đảm rằng là đồ ăn sẽ rất là tươi là cái thứ nhất. Và cái thứ hai á, là nó có chất lượng trong đó. Nó phải như kiểu bỏ xíu xíu vô
ăn nó không có đã buổi sáng. Buổi sáng mình cần một cái gì đó nó tươi mới hơn không? Gà còn 2 phút nữa là ok. Dạ cô, dạ có cô. 12 bọc. 13 bọc cô. 13 bọc chia thành 6 bịch. Đây nãy giờ chưa coi cái nồi nước lèo. Đây là coi nồi nước lèo mì Quảng. Để gọi là đúng mì Quảng thì cái trong nồi nước lèo là mình chủ đạo là cái gì? Chủ đạo của mì Quảng là mình trước tiên đó là mình sẽ hầm xương gà ha. Xương gà xong rồi là mình làm đó là giống dạng như là nước dùng. Rồi sau đó thì Quỳnh Vân sẽ bỏ sả vô. Bỏ sả với lại thêm một chút xíu hành củ vô cho nó có mùi chút xíu. Rồi cái nước dùng này để riêng. Và cái muốn cho nó đậm đặc đó thì tất cả những cái nước đồ xào đó. Nước đồ xào là trong đó nó có củ nén này, củ hành nè, tỏi với lại sả. Mình nấu cho nó đậm đà xong thì mình đổ vô cái nồi nước này. Sau đó Vân sẽ nêm lại một lần cho vừa phải nữa. Cái sự đậm đà nó luân chuyển liên tục đó cả nhà. Tức là Vân dùng cái nước này Vân xào xong rồi xào ra những cái chất ngọt của thịt này nọ nó ra rồi cái còn sót lại cái phương lại đổ vô trong đây nữa. Đúng rồi, đổ vô trong đây. Nêm thêm cho nó điều vị. Nêm lại cho nó đều. Tại vì á, mì Quảng nó không có giống như những cái mì phở hay cái gì nó phải ăn cho nó mùi nó lạc. Mì Quảng của Vân có thể nấu nó hơi lợt một chút so với cái mì Quảng truyền thống. Tuy nhiên mà người quê Vân á là ăn mì Quảng là phải đậm đặc, có nghĩa là nó rất là mặn. Ở đây sẽ có một cái nước, ở đây có 3 loại nước dùng. Một là nước truyền thống là y như quê Vân luôn. Còn 2 á, là nước ăn bình thường của người đây nào, tại vì người Sài Gòn á thích ăn bữa sáng thích ăn nóng á. Chứ người Sài Gòn không giống như người Đà Nẵng, là người Đà Nẵng là ăn cái món này là chỉ ấm thôi, hoặc là nguội luôn. Nhưng mà khi mà Vân bán như vậy cho người Sài Gòn thì họ nói là em ơi buổi sáng ăn nhìn nó nguội, nhìn nó không có sung gì hết. Cho nên là Vân chuyển lại một chút xíu và sau đó thì mọi người thấy ok đó. Mọi người chịu cái nước này. Cái này là mình nấu để mình bán luôn. Cái này á là nước lèo Vân nấu từ gà nè. Nấu lượt đầu gà nè. Đó xong rồi thì cái này là Vân châm vô thêm. Mỗi ngày như vậy á thì Vân sẽ bỏ vô. Mỗi ngày như vậy là Vân sẽ bán 6 cái nồi như vậy. 6 nồi nước. Mà trong 6 nồi nước này á, là sẽ có 13 kg xương. Rồi mấy chục ký thịt đồ với lại đồ xào gà này kia thì mình đổ vô. Hồi xưa mà trước khi Vân bán mà chưa có mèo tới đó là bên kia á, Vân bán có 3 kg xương thôi. Nhưng mà nhờ khách của Phú tới bây giờ Vân bán tới 10 mấy ký xương. Vân cảm ơn. Cảm ơn Vân. Mà quên. Vân là dùng từ là Việt kiều Pháp và Vân có bán đa quốc gia các loại mắm hả? Mắm rồi khô bò nhà làm thì Vân làm nhiều thứ lắm. Ai có mua có thể liên hệ Vân. Mà muốn biết Vân làm cái gì thì mình vô Zalo đi ha, hoặc là Facebook đi. Tại vì cái này Vân làm rất là lâu rồi. Vân làm rất là lâu. Mọi người sẽ biết Vân rất là nhiều. Rồi mới có 9 cô tới gọi 9 tô mì gà đúng không Vân? Dạ đúng rồi. Cái ngày hôm nay Phú đi quay là cái ngày Vân khai trương luôn đó cả nhà. Khai trương lại nha. Khai trương lại. Không phải khai trương nha, không phải tự nhiên mà khách nó đông như vậy đâu. Như là khai trương lần 3. Lần 2. Hồi kỳ lần 2 bán xong nghỉ dịch. Mà lúc đó mình đâu có quay review đâu Phú. Đúng rồi. Hiện nay đang có khuyến mãi, cái tô này là mì Quảng gà là 39, khuyến mãi còn bao nhiêu Vân? Khuyến mãi còn 30. 30, nhưng mà chỉ có 3 ngày thôi. Chỉ có 3 ngày tới ngày 18 á. Nhưng mà riêng khách của Phú là như nãy Vân nói á, khách của Phú là từ khi mà lên video á là mình tính tiếp trong 3 ngày khuyến mãi. Rồi. Hiểu ý Vân nói. Hiểu rồi. Mà chỉ có cái loại mì Quảng gà thôi đúng không? Dạ đúng rồi. Còn mấy cái khác thì mình kêu coi menu giùm hả? Ok. Quý vị khán giả ơi, coi như là kể từ cái ngày mà Phú up cái clip này lên là trong 3 ngày là Vân sẽ khuyến mãi cái tô mì gà này 39.000 còn 30.000. Mọi người có thể thưởng thức trải nghiệm thử nếu mà ai chưa ăn mì Quảng của Vân. Đó.
Thì mọi người tới trải nghiệm cái tô với giá 30.000 đi. Giá 30.000 rồi ngon rồi bắt đầu mình tăng đô lên những cái tô giá đặc biệt hơn. Nè, 30.000 ok. 30.000 đó, giá gốc là 39. Giá mà bình thường là 39 nha. Chỉ là một trắng một vàng. 3 miếng gà, nửa cái trứng. Bây giờ là quay đầy đủ nè. Bây giờ là Vân làm cho Phú tô đặc biệt nha. Tô đặc biệt nhất của mình là bao nhiêu Vân? Tô đặc biệt nhất của mình là 65. Ok. Tô mà thập cẩm bình thường là 45. Ok rồi Vân làm nha. Tô mà cái tô gà này cái tô không giống nhau nè, thấy không? Có đầy đủ loại tô hết. Đó, cái tô đặc biệt là tô bự như vậy, còn cái tô mà không đặc biệt là cái tô nhỏ. Mà nếu như vậy thì thịt nó hơi bự. Đồng. Một tô. Chuyển sang bên đây dần rồi. Chuyển sang đây. Cái này là mình có 2 miếng gà, 2 miếng gà nè, 1 con tôm, thịt heo. Ok, đó là tô đặc biệt có lòng non trứng gà nữa. Lúc nào cũng có một cái chảo để làm nóng đồ. Đúng rồi, lúc nào cũng có một cái chảo để làm nóng đồ. Hay một miếng sườn. Cái này là cái tô rất đặc biệt của mình, là cái tô mắc nhất á, 65 nha. 65. Ok. Đây. Còn mấy tô mà thập cẩm với lại bình thường là nó cũng giống vậy, nó ít hơn đúng không? Không, cái này là nếu mà thập cẩm bình thường á, là nó chỉ có thịt heo rim, tôm với lại trứng với lại gà thôi. Ok. Đây là tô đặc biệt. Đây là tô đặc biệt. Đây, quý vị nhớ ơi, do bán quá đông cho nên là mình chưa có truyền tải hết được cái giá cho mọi người. Thì đây là menu của quán nha, có giá tô em bé là 20.000 và cái tô mì Quảng gà là 39.000. Nhưng mà từ lúc clip lên thì Vân sẽ giảm còn 30.000 cho những ai tới để trải nghiệm thử 3 ngày thôi nha. Rồi thì ở đây sẽ có các tô thập cẩm là 50, trứng non là 55, thập cẩm là 49, và có cái giá của cái tô đặc biệt là Phú gọi là 65 mà không có in trên menu. Rồi có một cái nhược là dặn trước luôn, tức là quán bán đông cho nên là nếu mà mọi người mà hôm nào đi mà nếu mà có việc gấp hay là gì á thì nên lựa ngày nó thư thả một tí xíu, tại sợ tới đông thì mọi người sẽ khó, cái trải nghiệm không có tốt. Đợi có thể ngay cái lúc cao điểm thì bị đông, thì sẽ có lúc có những khách bỏ về nữa. Đó là những gì mà nãy giờ Phú thấy. Trên bàn sẽ có một cái chén nước mắm tỏi ớt xanh như vậy, nhìn rất là ngon. Mà cái này chắc ăn với bún mắm nêm á, Phú múc ra để chấm với đồ ăn. Ở đây có bún mắm nêm đó nha mọi người, chuẩn vị miền Trung. Rồi Gia Phú xin mời quý vị khán giả của chú anh chị và tất cả các bạn chúng ta cùng thưởng thức mì Quảng Cô Vân Việt Kiều Pháp. Đây là tô 65.000, một trứng non, một sườn, nửa trứng gà, 2 trứng non lợn, một mớ trứng non lợn, ba chỉ nè, nạc nè, gà nè, tôm, mực, không có ếch. Bẻ bánh vô nha, mình cho cái bánh nó thấm mềm mềm, mình không ăn được bánh giòn. Nhiều nước ít nước thì là do tùy khẩu vị mọi người nha. Món này cũng là món luôn gây tranh cãi. Chỗ là tùy chỗ, hay có nhiều chỗ nói phải mì Quảng là phải ít nước, mì Quảng là phải nhiều nước. Nhiều nước? Thế đã đi Quảng ăn bao giờ chưa? Chưa, nhưng mà thấy cũng mỗi chỗ thấy nó cũng khác khác nhau. Đây là một miếng nước lèo. Thanh, thơm, nhưng mà cái hậu nó vẫn có
đầy đủ gia vị cho mọi người để cảm nhận được. Cái này Kỳ đi ra đâu ăn không? Đi ra Đà Nẵng, miền Trung cũng ăn. Tính là cảm giác mà khi mà ăn sợi mì với chung với rau á mọi người. Cảm ơn bạn. Bên đây hồi nãy có mà bị dời quá. Bỏ thêm cái này vô. Củ hành tím. Cho một tí vô. Cái này mới ngon mà. Ăn cho nó có thơm. Đây. Ăn cho nó đúng miền Trung á. Miền Trung mà sẽ ăn cay. Đó, ớt này thì ớt rim ha. Hình như là ớt rim á. Có một chút xíu thấy nó bóng ngào nè. Bánh thấm vừa tí xíu mà vừa có cái độ giòn, nó dai dai. Gà nè. Gà không bị khô mọi người, mà có cái độ ngọt của thịt. Cũng thêm nước mắm vô. Thực ra để nêm để vị rồi, không cần chấm cũng được nữa nè. Còn thì nó mềm. Một lớp mỡ béo. Nó là tốt với sức khỏe nha mọi người. Mọi người biết vì sao không? Hút. Có cái củ nén á. Củ nén nhiều người sẽ không biết nhưng mà nó là hành tâm. Nó là cái trái hành nó nhỏ xíu y như trái hành bự của mình vậy mà nó nhỏ xíu à mọi người, gọi là hành tâm. Đó thì nấu chung với này cái mùi của nó thì là thường nó sẽ nồng hơn so với cái củ hành thường, và nó là một vị thuốc đông y. Đó, và khi mà nấu với những cá gà nè mình xào chung nè, nó sẽ làm dậy mùi thơm rất là nhiều. Và đặc biệt là cái hành tâm đó nó tốt cho phụ nữ nha, đẹp da, có vitamin A, B, C rồi silic giúp da đẹp hơn. Đây con gì quá nè. Mực. Nói chung về mấy quán gì cũng hơi lo. Mọi người tới xem á, rồi mọi người đi ngay lúc đông á, mọi người có sẽ nhiều khi ăn không được á, rồi lại mang một cái trải nghiệm không tốt. Mình nghĩ là lát mình cũng sẽ nói để cho Vân điều chỉnh hơn. Có thể là do ngày hôm nay quay ngày khai trương nữa, nên là mọi sự phân bổ nó chưa có đều hợp lý. Trứng non. Vừa chín tới. Lèm mèo em. Dạ cảm ơn. Cái nước lèo nó có cái trứng nãy của cái trứng trắng mọi người, nó béo nước hơn. Thích cái đậu phộng này quá, mới giòn thơm bùi. Cái sườn. Cái sườn này ngon quá. Mềm. Mình lột vỏ con tôm mà cái con tôm này may mắn mình trúng được con tôm lột. Cái vỏ nó mỏng á mọi người. Con tôm lột à? Ừ. Là con tôm này tự lột đúng không? Không, con tôm mới lột vỏ luôn. Rồi tao tự lột đúng rồi. Đó, vỏ nó mềm mỏng dai dai và cái đầu nó có gạch nhiều nè. Ngon. Có gạch nhiều nữa. Tôm này con này ngon này. Đây đập đây. Rồi.
Rồi, rất hụt. Xong rồi, một ngày cũng hơi gian nan một tí xíu, nhưng mà cũng rất vui khi là nãy giờ cũng có nhiều khán giả tới và nhận ra Phú. Rồi, thì đối với những ai yêu thích mì Quảng và những bạn nào yêu cầu Phú quay bên quận 7 thì bữa giờ cũng được một quán quận 7 rồi, giờ bữa nay thêm mì Quảng ở quận 7 nữa. Thì hãy ghé đây trải nghiệm thử tô mì Quảng ở đây. Giá cả thì mình không bàn sau tới ha. Thứ nhất là đây khu quận 7, và cái điều mà muốn chia sẻ thì là những cái topping ở trong tô mì Quảng này ăn rất là tươi mới, ăn rất là nó ngon miệng, nước lèo thì rất là vừa miệng luôn. Đặc biệt là có củ nén và rồi có nghệ nữa, cho nên một cái tô mì Quảng này ăn nó vừa ngon miệng mà nó vừa cũng tốt cho sức khỏe. Chỉ duy nhất vẫn là có cái nhược, đó là ở về khâu dịch vụ của quán Vân, tức là hiện nay là do mấy cô phụ cũng lớn tuổi, cho nên là cũng đôi khi nó hơi cập rập một tí, cho nên là sẽ xảy ra tình trạng đây khách đợi lâu quá, thì mọi người chú ý cái vấn đề này ha. Rồi, cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian xem clip từ nãy đến giờ. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp. Mình lên xế hộp về.